Tập 26. Đã muốn cược, sao không cược lớn hơn một chút? Lý Hành Lợi không phải cũng làm vậy sao? Đã tin tưởng con người hắn, giao cho hắn làm chuyện quan trọng như vậy, thì tôi phải công nhận cách làm việc của hắn. Huống hồ, tôi cũng không phải là không có con bài tẩy. Con người ai cũng có điểm yếu. Bành Thiên Minh cũng được mà Lý Hành Lợi cũng thế. Bị tình cảm ràng buộc là điểm yếu chung của bọn họ. Chỉ cần hắn là con người, tôi không tin là không tìm ra điểm yếu của bọn họ. Sự quyết đoán và trí tuệ của tiên sinh, Như Sương em thật sự càng ngày càng khâm phục. Anh vì một Bành Nhược Thi mà đánh mất sự tin tưởng của Tôn Hồng Quần, làm tổn thương A Hương. Anh làm vậy có đáng không? Không phải vì Bành Nhược Thi, mà là vì Di Lặc. Đối với Di Lặc mà nói, mất đi 3 triệu đó hoàn toàn không đáng để hắn phải mạo hiểm như vậy. Hắn chỉ đang đánh cược với tôi thôi. Nếu như tôi làm bất cứ chuyện gì trái với ý muốn của hắn, hắn sẽ thu lại số tiền đó và hoàn toàn mất đi lòng tin ở tôi. Khi đó mọi kế hoạch trước đây của chúng ta đều sẽ tan thành mây khói. Vậy anh thật sự định cùng với Bành Nhược Thi? Đương nhiên là không thể. Bành Nhược Thi có người mình thích rồi. Chỉ cần tôi có thể kiên trì đến lúc nhận được tiền, chuyện giữa tôi và cô ấy sẽ có thể giải quyết. Di Lặc nói đúng. Chúng ta muốn hoàn thành nhiệm vụ này thì Bành Thiên Minh là quân cờ chúng ta bắt buộc phải lôi kéo. Anh nói có lý. Vừa rồi anh nói Bành Nhược Thi có người mình thích. Rốt cuộc là ai? Một người không tồn tại. Phỏng. Nhị sách. Như Sương à, tôi nói này cái đuôi phiền phức của chị, sao hôm nay không bám theo nữa vậy? Chắc là cô ấy có việc rồi. Sao chị đột nhiên lại nhắc tới cô ấy thế? Chị xem ngày nào cũng bám theo, hôm nay đột nhiên không có ở đây, tôi lại thấy hơi lạ đấy. Thưa bà, cô A Hương đến rồi ạ. Bà Tần xem này, ban ngày đúng là không được nhắc người khác, vừa nhắc đã tới rồi. Mau mời A Hương vào đi. Vâng. Nhị Vạn. Đây, Lục Văn. Thưa bà Tần, bà Dương, cô Nhược Thi đúng là đi đâu theo đó mà, dứt cũng không ra. A Hương đến đúng lúc lắm. Tôi đánh mệt rồi, cô chơi giúp tôi vài ván đi. Tôi ư? Thất sách. Cô Nhược Thi, tôi ù rồi. Là thế này đúng không? Mau lấy tiền ra, mau lấy tiền ra. May mắn thật đấy. Của cô vận may không tệ nhỉ. Của bà. Ù rồi. Ù rồi, ù rồi, ù rồi. Chiếu ù. Ù rồi. Hồng Trung. Ù rồi. Ù đúng quân Hồng Trung. Thật là gửi. Ù rồi. Cảm ơn, gửi. Cảm ơn nhé. Ù rồi, từ bốc được bát sách thanh nhất sắc. Ù rồi. Gửi. Không chơi nữa, không chơi nữa, không chơi nữa. Cô tự đi mà chơi một mình đi. Tần phu nhân, đừng giận nữa, đừng giận nữa mà. Xin lỗi Tần phu nhân ạ. Mua giận đi, Như Sương. Em nói xem, chuyện này làm sao mà không tức giận được chứ. Từ lúc nó bước vào cửa ngồi xuống đây, tôi chưa thắng nổi một ván nào. Em xem đi,
Một mình nó đã thắng bao nhiêu tiền rồi. Như vậy có ra thể thống gì không? Phải, không ra thể thống gì, không ra thể thống gì. Tôi nói cho các cô biết, lần sau mà còn gọi nó đến chơi bài thì đừng gọi tôi nữa. Được rồi, A Hương, em xuống lầu đợi chị trước đi. Xin lỗi Tần phu nhân ạ, tôi xin phép xuống trước. Thôi được rồi, chị nguôi giận đi. Em nói chị nghe, Như Sương, chị nói cho em biết, cả nhà bọn họ đều là một lũ hồ ly tinh sao chổi. Dính phải bọn họ thì không có chuyện gì tốt đẹp cả. Tức chết tôi mất thôi. Chị Lý, rót chén trà trước đi. Tôi nói cho cô biết, lần sau đừng để nó đến nhà chúng ta nữa, có được không? Được. Cứ thấy bà ta là tôi lại tức. Không sao đâu. Thật không biết nữa. Không biết kiếp trước cậu với Tần phu nhân này có thù oán gì, lần nào cũng thành ra thế này. Nói ra cũng lạ thật. Lần thi hoa hậu trước đã khiến bà ta thua tiền, hôm nay đánh bài lại khiến bà ta thua tiền. Không biết là làm sao nữa. Thì cũng đâu cần phải nổi nóng đến thế. Trước đây cũng có như vậy đâu. Tần phu nhân thua tiền cũng có thể hiểu được. Hay là thế này đi, ở đường số 4 mới mở một nhà hàng Pháp, chúng ta tổ chức một bữa tiệc theo chủ đề. Đến lúc đó cậu và Tần phu nhân cũng nhân cơ hội hòa giải đi. Được đó. Tiệc theo chủ đề là gì vậy? Cũng không có gì đặc biệt đâu, chỉ là một buổi tụ tập bình thường thôi, cộng thêm một chủ đề nữa. Đến lúc đó tất cả chúng ta cứ tham dự theo chủ đề là được. Vậy chủ đề là gì? Chủ đề trang sức cổ điển đi. Trang sức cổ điển. Tại sao lại dùng chủ đề này? Bởi vì tớ nhận được từ một người một món quà rất quý giá. Tớ muốn đeo ra cho mọi người xem. Vì một món quà mà phải tổ chức cả một bữa tiệc, chắc hẳn nó phải quan trọng lắm. Đúng lúc lắm, tớ cũng có một món quà rất quan trọng. Đến lúc đó chúng ta cùng đeo ra xem sao nhé. Cứ quyết định vậy đi. Phật gia. Giải bông Giang Thành, ngọc, đóng tàu Chu Đỉnh. Đây đều là những thứ ngài chọn ra ạ? Vâng ạ. Thuộc hạ đã chọn ra hơn 20 mã cổ phiếu ạ. 10 mã một nhóm lập danh mục đầu tư. Làm những mã nào và làm thế nào, xin Phật gia cho ý kiến. Lý Hành Lợi, anh làm tôi rất thất vọng. Vô cùng thất vọng. Sao bây giờ trong tay có tiền rồi lại trở nên do dự thế này? Nếu tôi muốn chơi an toàn, nếu tôi muốn cái trò danh mục đầu tư chó má gì đó, tôi tìm đại một tên tư vấn đầu tư nào đó còn giỏi hơn Lý Hành Lợi anh gấp 10 lần. Chuyện lớn như vậy, tại sao tôi lại giao cho anh? Cái tôi coi trọng là lá gan của anh, coi trọng việc anh thích mạo hiểm không sợ chết. Cái tôi thích là anh không đi con đường tầm thường. Xin lỗi Phật gia, vì tôi thấy 10 triệu này là chuyện trọng đại. Tôi không dám mạo hiểm, sợ làm liên lụy đến ngài. Sợ liên lụy ư? Nếu sợ thì tôi đã không tìm anh. Phật gia quả nhiên không phải người thường. Nếu đã như vậy, vậy thì tôi sẽ vứt bỏ gánh nặng, dốc sức quyết chiến một trận. Tôi đã chuẩn bị phương án thứ hai. Tôi đã so sánh hơn 200 mã cổ phiếu, vạch ra thượng sách, trung sách và hạ sách. Tôi chỉ nghe thượng sách. Thượng sách rất đơn giản. Chúng ta chọn một mã cổ phiếu và tự mình làm cái. Không theo lái nữa, không theo nữa, cứ chạy theo người khác. Sao bằng tự mình quyết định được? Chúng ta sẽ chọn một mã cổ phiếu, tự mình làm cái. Thua thì mất trắng, thắng thì ăn sạch. Một cổ phiếu Định Giang Sơn, hay cho câu một cổ phiếu Định Giang Sơn. Đây mới là người làm chuyện lớn. Lý Hành Lợi như trút được gánh nặng. Anh ta đã đoán trúng hoàn toàn ý đồ của Di Lặc. Anh ta đã hành động với quyết tâm không còn đường lui để có được lòng tin của Di Lặc. Henry, Nhược Thi sao em lại đến đây? Đương nhiên là đến thăm anh. Người bận rộn chứ sao. Anh không đến tìm em nên em đành phải đến tìm anh thôi. Dạo này anh đúng là có hơi bận. Không sao đâu. Để phạt anh, em muốn mời anh tối mai đến nhà em tham gia một bữa tiệc rất vui.
Bữa tiệc à? Là tiệc gì thế? Chuyện đó anh không cần phải biết, tóm lại là anh nhất định phải đến. Rốt cuộc anh có đi không hả? Được, đến lúc đó gặp nhé. Vậy được, quyết định vậy đi. Em về đây tạm biệt. Thưa phu nhân, phát súng đầu tiên này của Lý Hanh Lợi liệu có được ông chấp thuận không? Kế hoạch đầu tiên của hắn, tuy tôi không hài lòng, nhưng lại cho thấy thái độ của hắn đối với chuyện này. Hắn không hề trực tiếp nhắm vào tiền bạc. Còn kế hoạch thứ hai của hắn đã khiến tôi thấy được khí phách và sự táo bạo của hắn. Người này tôi không dùng sai. Vậy thì chúc mừng ông. Dì hai, giống quá, giống quá. Thật sự rất giống. Giống cái gì ạ? Rất giống mẹ con. Nếu mẹ con còn sống, thấy con của bây giờ, không biết sẽ vui đến nhường nào. Dì hai, ba con trông như thế nào à? Ba con ư? Dì hai đã nói với con rồi mà. Dì hai, bây giờ con lớn rồi, con chịu đựng được. Con không còn là trẻ con nữa. Con chỉ muốn biết ba con trông như thế nào. Rốt cuộc ông ấy là ai? Giò heo. Dì đang hầm giò heo, suýt nữa thì quên. Dì hai, con chịu được mà. Dì không nói gì khiến con rất khó chịu. Thật sự đang hầm giò heo à? Chẳng phải là giò heo con muốn ăn sao? Khét rồi kìa. Nhanh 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 chỉnh lại tóc đi. Cạn ly. Lâu rồi không gặp. Ông chủ Trần. Đây, cầm lấy trước đi. Mau xem đi. Có phải không? Con phải nói đúng là nó rồi, đúng vậy. Bà Tần, bà Vương, bà Trương đâu cả rồi? Cái dương miệng trên đầu cô sao trông quen thế nhỉ? Hôm nay cô Nhược Thi nói là tiệc chủ đề cổ điển. Cái vương miện này có ý nghĩa kỷ niệm rất lớn đối với tôi, cho nên tôi đã cố tình đội nó đến đây. Đẹp thì cũng đẹp thật, nhưng không biết là thật hay giả. Nhưng với một người như cô A Hương, làm một cái đồ giả như vậy để lừa người khác thì cũng được rồi. Cũng phải tùy hoàn cảnh một chút chứ. Giữa một đống vàng lại lòi ra cục đá, chẳng phải là để người ta chê cười hay sao? Người ta không cho rằng đây là đá đâu. Gà rừng mà, lúc nào cũng nghĩ rằng có một ngày mình sẽ bay lên cành cao hóa phượng hoàng. Nhưng gà rừng thì vẫn là gà rừng. Dù nó có ngụy trang thế nào đi nữa thì cuối cùng vẫn bị người ta nhìn thấu thôi. Tần phu nhân cũng không biết tôi đã làm gì không phải.
để bà nhìn tôi trước mắt như vậy. Nhưng dù sao đi nữa, với địa vị xã hội của bà ngày hôm nay mà cứ luôn nhắc đến mấy con vật nhỏ, khó tránh khỏi bị mất thể diện. Cô A Hương, đến đúng lúc lắm. Tôi không thèm chấp với cô. Tôi chờ xem kịch hay. A Hương, dương miệng của chị sao lại giống hệt của em vậy? Giống hệt sao? Nhược Thi em gái à? Ở đây ai có mắt cũng đều nhìn ra được cái nào là hàng thật, cái nào là hàng giả. Sao có thể giống hệt nhau được chứ? Nhược Thi em gái, mọi người nói xem có phải không? Đương nhiên rồi. Cái vương miện kim cương của cô Bành đây là do Lý Hành Lợi bỏ ra 3 vạn tệ mua được trong buổi đấu giá để tự tay tặng cho cô Bành đó. Lúc đó tôi cũng có mặt. Tất cả phụ nữ đều ngưỡng mộ chết đi được. Có người thì vung tiền nghìn vàng để đổi lấy nụ cười của Hồng Nhan. Nhưng có người lại trăm phương ngàn kế làm đồ giả, đến cuối cùng lại biến mình thành trò cười cho thiên hạ. Mất mặt quá. Đúng đó, đúng đó. Tôi đi trước đây. A Hương, cái đó là thật hay giả vậy? Làm sao có thể là thật được? Hành Lợi, Hành Lợi, A Hương, chuyện này là sao đây? Đẹp không? Có chuyện gì vậy? Mẹ tôi lúc còn sống có một cái y hệt. Đây là cái mẹ tôi để lại hồi đó phải không? Chẳng phải tôi đã được chọn làm hoa hậu Bách Hoa sao? Dì hai muốn tặng tôi một món quà nên đã làm một cái y hệt. Đồ giả cũng không sao cả. Thật ra tôi cũng không để tâm lắm. Coi như là ký ức của tôi về mẹ ruột, cũng là một tấm lòng của dì hai. Cái vương miện đó là di vật của mẹ cô. Vậy Nhược Thi cô ấy, em ấy không biết gì cả. Em ấy cũng không biết vương miện của A Hương có ý nghĩa thế nào với cô ấy. Cũng không biết chiếc vương miện cậu tặng có ý nghĩa gì với em ấy. Lại càng không biết cái gọi là nhiệm vụ của chúng ta. Em ấy chỉ là một cô gái bình thường lương thiện. Em ấy thích cậu nên mới trân trọng đeo nó như vậy. Người em ấy thích không phải là tôi. Em ấy thích Huyền Vũ. Đùa cái gì vậy? Đội đặc nhiệm chúng ta còn không biết Huyền Vũ là ai. Em ấy yêu đương với Huyền Vũ Á. Là chính Nhược Thi đã nói với tôi. Bởi vì Huyền Vũ đã cứu em ấy, cho nên họ mới Đừng tự lừa mình dối người nữa. Cậu có thể bịa ra lời nói dối như vậy. Tôi biết tại sao rồi. Đối với cậu mà nói, em ấy không chỉ là bạn bè. Cậu đã có tình cảm với em ấy từ lúc nào không hay rồi. Cậu không nỡ rời xa em ấy đúng không? Cậu không phải là tôi. Đừng tùy tiện phán xét thay tôi. Tôi cũng không muốn thay cô quyết định chuyện này. Hành Lợi, Nhược Thi, anh hình như đã thật sự thích em rồi. Anh nói gì vậy? Chúng ta đều nhân từ tha thứ nhưng lại quá mệt mỏi.
Chưa kịp nói yêu em, nước mắt đã rơi trong hổ thẹn. Tình yêu không phải là lòng nhân từ. Nhược Thi, làm sao có thể tự tha thứ cho bản thân? Tôi chỉ muốn kiểm chứng một vài chuyện thôi. Nỗi ưu tư này chẳng thể nào nguôi. Lui về còn xa hơn cả người xa lạ. Đi ngược lại lời khuyên nhủ mạnh mẽ của bản thân. Bởi vì em, chúng ta đều nhân từ tha thứ nhưng lại quá mệt mỏi. Chưa kịp nói yêu em, nước mắt đã rơi trong hổ thẹn. Tình yêu đâu phải lòng nhân từ, làm sao tự mình tha thứ cho mình. Đâu phải tôi chưa từng thưởng thức vẻ đẹp của cô như thế này. Anh, không phải ông đã nói là ông có thể khiến Lý Hanh Lợi rời xa con gái ông sao? Nhưng thứ tôi thấy là gì đây? Đây chính là câu trả lời ông đưa cho tôi sao? Thật sự xin lỗi. Tôi không muốn nghe lời xin lỗi. Bây giờ ông phải đưa ra một phương án giải quyết thiết thực và khả thi. Tuần sau, chính là tuần sau, để Thi Thi và Tứ công tử tổ chức một lễ đính hôn. Tôi sẽ triệu tập tất cả các nhà báo và truyền thông, để cho tất cả mọi người trong thiên hạ này biết chỉ có Thi Thi và Tứ công tử mới là một cặp trời sinh. Như vậy không phải là được rồi sao? Mời. Để tôi suy nghĩ thêm một chút. Phật gia, với thực lực hiện tại của chúng ta đã hoàn toàn có thể làm nhà cái rồi. Cơ hội thắng đã lớn hơn một chút. Nhưng đây vẫn là một canh bạc mà. Giàu sang tìm trong hiểm nguy, đại phú quý tự nhiên có rủi ro lớn. Trên thị trường chứng khoán, chỉ cần chúng ta đứng đúng chỗ, trên trời thật sự sẽ có tiền rơi xuống, mà còn là tiền lớn. Vậy ra anh không sợ tiền từ trên trời rơi xuống sẽ đập cho anh bất tỉnh, thậm chí đập chết. Vậy được, nói về ý tưởng làm nhà cái của anh đi. Thiên thời chính là đại thế kinh tế. Hiện tại kinh tế thế giới vẫn đang trên bờ vực đại suy thoái. Giá cổ phiếu các nước đều lần lượt chạm đáy. Nhưng nếu chúng ta nhìn xa hơn một chút thì sẽ phát hiện ra tình hình kinh tế dài hạn rất đáng lạc quan. Tình trạng ảm đạm như hiện nay rồi sẽ có ngày phục hồi trở lại. Thời cơ vàng để mua vào chính là bây giờ khi giá đang thấp. Vậy thì còn địa lợi? Địa lợi chính là nơi này, bến thượng Hải Dương Kinh Banh. Nơi đây chính là thị trường của chúng ta, là địa bàn của chúng ta. Kinh tế Trung Quốc đang trên đà phát triển. Có rất nhiều cổ phiếu mới chưa từng được phân phối, quy mô lại nhỏ, mà cổ phiếu tiềm năng có thể khai thác thì rất nhiều. Nhưng người quan tâm thì lại quá ít. Còn nhân hòa thì tôi thấy không cần phải nói. Cái này tôi hiểu. Nhân tài, tức là đang nói anh đấy. Phật gia, tôi trước giờ chưa bao giờ đặt mình ở vị trí cao như vậy. Vậy cái gọi là nhân hòa không phải là điều kiện mà là một công cụ để chúng ta lợi dụng. Trên cái thị trường này, hơn 95% người đều là nửa hiểu nửa không hiểu lại giả vờ hiểu, mù quáng tham gia thị trường, mua bán lung tung. Loại người này thật sự quá nhiều. Bình thường chúng ta không cần để ý đến họ. Chờ đến khi thị trường sụt giá mạnh, lứa đầu tiên bị đào thải chính là những người này. Rồi vài hôm sau, một lứa người mới lại xuất hiện. Nói nãy giờ tôi vẫn chưa nghe ra nhân hòa ở chỗ nào. Những người này chính là nhân hòa. Chính vì họ là những con người bằng xương bằng thịt nên họ mới dễ bị dụ dỗ, bị lợi dụng. Lão Phật gia, khi tất cả mọi người cùng đổ xô về một hướng, khí thế đám đông sẽ được hình thành. Cách nói này đúng là khá mới mẻ. Được, vậy cậu nói thử xem. Nếu tôi muốn làm giá thì nên chọn mã cổ phiếu nào để vào? Theo như tôi biết,
công nghiệp Thiên Thăng, thủy lợi Vạn Hòa và cả vận tải Trung Hà. Đằng sau mấy mã cổ phiếu có kết quả kinh doanh tốt này đều có không ít tổ chức lớn đang lái giá đấy. Vâng, nhưng nếu để tôi chọn, tôi sẽ chọn cổ phiếu rác. Cổ phiếu rác. Tại sao? Làm trong ngành chứng khoán lâu như vậy, tôi đã ngộ ra một điều. Mấy cái lý thuyết kinh tế, kỹ thuật đầu tư, tất cả đều là giả dối. Thứ duy nhất là thật chính là làm ngược lại. Khi đa số mọi người đang đua theo giá cao, thì ông lại phải bán tháo. Vì trên cái thị trường này, người thực sự kiếm được tiền chỉ là số ít mà thôi. Và nếu các vị muốn là số ít đó, thì cách làm phải khác với đại đa số mọi người. Người khác cho rằng mua cổ phiếu là đầu tư, còn tôi mua cổ phiếu là để đầu cơ. Mà đã là đầu cơ, thì quan trọng nhất là phải hạ thấp chi phí. Cho nên cổ phiếu càng nát càng tệ. Giá càng thấp, thì giá vốn chúng ta mua vào sẽ càng thấp, càng dễ thao túng. Hiểu chưa? Hiểu rồi, hiểu rồi. Được rồi, các cậu đi làm việc đi. Tiếp theo là vai trò của các nhà đầu tư nhỏ lẻ. Tôi đã nói rồi, bọn họ chỉ là một đám gà chỉ biết chạy theo xu hướng. Chỉ cần chúng ta tạo ra một cơn gió đủ mạnh, họ sẽ tự động chạy theo chúng ta. Chào anh. Anh cần gì ạ? Cho tôi xem thực đơn. Đồ ngốc. Đồ ngốc. Chậm thôi, đợi em với. Khung cảnh ở đây cũng được đấy chứ. Nhà hàng này nấu ăn cũng ngon lắm. Đúng gu của em. Đúng vậy, khung cảnh cũng rất tuyệt. Sau này chúng ta có thể thường xuyên đến đây. Nghe nói đồ ăn ở đây cũng không tệ đâu. Vậy hôm nay chúng ta phải nếm thử cho đã. Được. Có thể đến một nhà hàng hẻo lánh thế này, lại còn ngồi ở chỗ kín đáo như vậy, chắc chắn có bí mật, có gì đó mờ ám. Anh em, nhà hàng này là do tôi mới phát hiện gần đây. Nghe nói là mới xây xong. Ông chủ là người Do Thái gốc Ý, vừa mới cưới một cô gái người Pháp, cho nên các món Pháp ở đây đều rất chuẩn vị. Cậu phục vụ ra ngoài trước đi. Vâng ạ. Nghe nói nguyên liệu của họ đều là hàng vận chuyển bằng máy bay từ châu Âu về cả. Tần phu nhân, hôm nay chị nhất định phải nếm thử cho biết. Chị xem cô Như Sương người ta kìa. Tôi ở Thượng Hải cũng mười mấy năm rồi. So với cô Như Sương đây, cứ như một người nhà quê từ Tô Bắc mới lên vậy. Tần phu nhân khéo đùa quá. Em chẳng qua là quen biết nhiều hơn một vài người, thường xuyên lui tới những nơi thế này thôi ạ. Biết được nơi thế này, đương nhiên là phải ngay lập tức chia sẻ với hai vị phu nhân rồi. Thôi được rồi Như Sương, em đừng khiêm tốn nữa. À đúng rồi, bữa hôm nay để tôi đãi. Sao vậy? Cái dự án lần trước em giới thiệu cho chị đó, tháng này lời to rồi đấy. Chắc cũng được 30% rồi đó. Nghe nói dạo này còn có cơ hội rót thêm vốn đó. Tần phu nhân, hôm nay là buổi tụ tập của chị em chúng ta, phải nói chuyện của phụ nữ chứ. Đừng nói mấy chuyện kiếm tiền này nữa, để lần sau đi. Được. Chị bảo này Như Sương, em đừng giấu giấu giếm giếm nữa. Chị biết các em đang làm cái gì mà. Kế hoạch đồn điền cao su chứ gì. Hôm nay chị đến đây chính là để hỏi cho rõ chuyện này đây. Em nói cho chị nghe với. Được. Chị đã có hứng thú thì em sẽ nói cho chị nghe. Nhưng đây là mối quan hệ riêng của cô Như Sương đấy. Chị không được nói ra ngoài đâu đấy. Cái đó thì đương nhiên rồi. Tôi và Như Sương có đầu tư vào một đồn điền cao su của một Hoa Kiều ở Nam Dương. Người này trong tay đang nắm giữ toàn bộ việc kinh doanh nhập khẩu cao su của cả Malaysia đấy. Bây giờ đang muốn mở rộng quy mô.
đang thu mua các đồn điền cao su ở Indonesia đấy. Người ta không thiếu tiền đâu, chẳng qua là nể mặt Như Sương mới cho chúng mình hùn vốn kiếm chút tiền tiêu vặt. Vốn dĩ đã thỏa thuận mỗi tháng chia lợi nhuận 25%, nhưng mà đến lúc chia lợi nhuận tháng này, tôi tính thử một cái, không chỉ có thế, gần 30% lận. Việc kinh doanh cao su bây giờ trên thị trường quốc tế đang khan hiếm lắm. Lợi nhuận của họ không chừng phải đến 7 phần. Lợi nhuận đến tay chúng ta đều đã bị chiết khấu rồi. Đó là đương nhiên rồi. Người ta ăn thịt mình hút canh là được rồi. Dù sao thì mình cũng là ngồi không kiếm tiền mà. Vậy bây giờ còn hùn vốn được không? Cái này cậu phải hỏi Như Sương. Chuyện này tôi cần phải hỏi lại. Nếu số tiền không lớn, tôi nghĩ chắc là không có vấn đề gì đâu. Trên đời làm gì có chuyện tốt như vậy? Liệu có rủi ro gì không? Cậu đúng là không biết điều. Đúng là óc heo. Tôi đã nhận lợi nhuận mấy tháng nay rồi. Người có thân phận như tôi còn cần phải lừa cậu hay sao? Cái này gọi là đầu tư mạo hiểm. Có người thì có dự án nhưng không có tiền. Còn người như chúng ta thì có tiền nhưng không có dự án. May mà có người nhiệt tình như Sương, kết nối hai bên lại với nhau. Đối với mọi người đều là chuyện tốt. Bây giờ bên ngoài loạn lạc lắm, khắp nơi đều có chiến tranh. Mà cao su thì lại là nguyên liệu thô cho ngành công nghiệp quân sự của họ. Sau này chắc chắn sẽ còn kiếm bộn tiền. Nếu cậu muốn nói có rủi ro gì thì có lẽ chỉ là gặp lúc không may mắn, kiếm được ít hơn tháng trước mà thôi. Được vậy tôi góp vốn 200.000. Ra đây đi. Lại đây. Cảm ơn nhé. Không có gì. Hóa ra kế hoạch cao su là thế này. Em yêu, nhà hàng này còn có một câu chuyện tình yêu rất đẹp. Vậy à? Giống như hai chúng ta vậy. Người Pháp các anh đúng là dẻo miệng. Câu chuyện đẹp đẽ gì chứ? Chuyện gì cũng vậy. Chuyện gì qua miệng anh cũng trở nên hay ho. Hugo, em hỏi anh này, anh phải trả lời thật lòng đấy. Anh bắt đầu thích em từ khi nào vậy? Ngay từ lần đầu tiên gặp em, anh đã yêu em rồi. Lần đầu tiên á? Chính là ở đây. Ở đồn cảnh sát. Ngại quá đi mất. Lần đó em nhớ, cả người em lúc đó trông lôi thôi lết thết. Bộ dạng đó mà anh vẫn thích em được à? Vậy anh thích em ở điểm nào? Em á? Em thích anh lãng mạn anh Tuấn, thích đôi mắt to của anh, thích bộ ria mép của anh. Đều thích hết. Nhưng rất nhiều cô gái Trung Quốc đều thích tiền. Anh không có tiền không thành vấn đề chứ. Không có tiền thì có sao đâu. Đủ ăn đủ dùng là được rồi. Ai nói với anh là em thích tiền chứ? Em đây chỉ thích hưởng thụ về mặt tinh thần, thích sự lãng mạn. Em yêu, đợi một chút. Em yêu, anh yêu em. La là gì nào? Anh yêu em. Ngét thế. Em cũng la đây này. Anh yêu em. Anh yêu em. Phải.
A Hương. Bà Tần, trùng hợp quá nhỉ, sao lại là cô nữa vậy? Cô đang theo dõi chúng tôi đấy à? Đâu có. Cậu chắc chắn là đang theo dõi bọn tôi. Không chơi với cậu là cậu giở trò này với bọn tôi đấy à? Đúng là thứ con gái không có gia giáo. Bà Tần, hôm nay tôi không đánh bài, cũng không làm bà thua tiền. Sao mà vẫn tức giận như vậy? Tôi đến đây với dì hai của tôi. Dì hai của cô. Chuyện này rốt cuộc là chuyện gì thế này? Cô các người, ba người các người. Chuyện là thế này. Mẹ tôi cứ muốn tìm bạn trai cho tôi, nên đã mời anh Hugo đến đây. Ý cô là dì hai của cô muốn cô với anh Hugo xem mắt. Đương nhiên là không, đương nhiên là có chứ. Mẹ, con đã nói với mẹ từ lâu rồi, anh Hugo sao có thể thích con được chứ, phải không? Mẹ cứ bắt con phải đến. Chuyện này bây giờ bà già rồi, vừa già vừa xấu xí, lại bắt con gái mình ra ngoài bán sắc để kiếm tiền nuôi bà à? Cậu, cút đi bà hai. Cậu cút ra ngoài cho tôi bà hai. Cô buông tôi ra, cút đi. Cậu buông ra rồi cút đi. Cô làm cái gì vậy? Tôi nói cho cậu biết, cậu mà còn dám hỗn láo nữa, chuyện vậy tôi nổi tiếng sẽ là chuyện xấu xa cho cậu, vạch trần ra bằng hết. Cậu điên rồi. Buông tôi ra. Cậu cứ chờ đấy, để xem cái thằng khốn bỏ vợ bỏ con của cậu rốt cuộc là thích cậu hay thích con gái của nó. Tôi đánh chết cậu. Đánh chết cậu. Cứu mạng. Tôi đánh chết cậu. Cứu mạng. Tôi đánh chết cậu. Buông ra. Tôi đánh chết cậu. Anh yêu, hôm nay em vui lắm. Em yêu, Hugo, anh cũng rất vui. Cảm ơn anh vì bữa trưa thịnh soạn và lãng mạn. Đó là vinh hạnh của anh. Tạm biệt. Tạm biệt nhé, tạm biệt. Thế nào, bảnh chứ? Vốn dĩ là chuyện tốt đẹp, lại bị mụ đàn bà khốn kiếp đó phá hỏng. Thật tình, giờ tôi vẫn còn bực mình đây. Thôi được rồi, đừng bực nữa. A Hương về rồi. Về rồi đó à? Về rồi à? Về rồi. Hôm nay về sớm thế. Vâng ạ, về rồi à? Có chút thú vị. Phật gia, đây là bản kế hoạch đầu tư do tôi lập ra. Mấy mã cổ phiếu này, ngài xem thử xem. Mua cùng lúc mấy mã cổ phiếu. Đúng vậy. Làm như vậy có thể né tránh rủi ro ở mức tối đa. Hơn nữa tỷ suất lợi nhuận đầu tư lại cao. Thông thường mà nói, đều làm theo cách này. Thông thường mà nói. Tôi không muốn thông thường. Tôi muốn nghe suy nghĩ của cậu. Vâng, vậy suy nghĩ của con là chỉ cần tìm một công ty để làm giá là đủ rồi. Chính là nó. Ngân hàng Thương mại Hoành nghiệp. Tại sao? Này, thứ nhất, giá cổ phiếu của công ty này thấp nhất, phù hợp với yêu cầu làm giá cổ phiếu rác của chúng ta. Thứ hai, lượng cổ phiếu lưu hành nhỏ, chúng ta rất dễ gom vào. Thứ ba, nó cũng giống như ngân hàng Hoa Thương của chúng ta, đều thuộc giới tài chính, biết rõ gốc gác của nhau, cho nên nó phù hợp với mọi điều kiện để làm giá. Vậy cậu còn đợi gì nữa? Lão Phật gia. Bành Thiên Minh. Ta quả nhiên không nhìn nhầm cậu. Phải rồi, chuyện của cậu với Bành tiểu thư thế nào rồi? Có thường xuyên hẹn cô ấy đi uống cà phê, xem phim không? Không có, dạo này con toàn bận chuyện cổ phiếu. Với lại cô ấy cũng không chủ động tìm con. Chắc là cô ấy cũng đang bận. Cô ta thì có gì mà bận. Không lẽ cô ấy cố tình trốn cậu đấy chứ? Sao có thể chứ? Cô ấy sẽ không làm vậy đâu. Ông già của cô ta thì có đấy.
Ba tìm con à? Thi Thi à? Ba có chuyện này muốn nói với con. Chuyện gì vậy ba? Tuần sau con sẽ đính hôn với Trần Tứ công tử. Ba nói cái gì?